Chào mọi người khỏe không? Tuần này camera rất là lạnh luôn á, ban ngày thì chỉ khoảng 11 đến 13 độ C thôi, còn buổi tối toàn âm độ không à. Sáng thức dậy lạnh không muốn ra khỏi giường luôn á. Các bạn có thấy mấy cái trắng trắng kia không? Đó chính là xương giá đó mọi người, tức là xương bị đóng băng á. Tội nghiệp với đám cải ghê chưa? Tụi nó bị đóng băng xong rồi cái mặt trời lên, cái nó rã đông ra, đứa nào cũng bị quặt quẹo lớn không nổi luôn. So với đám cải trong nhà lưới á, thì tụi này chỉ bằng khoảng 3/5 thôi, bởi vì không có được bảo vệ á. Còn cây hoa trà này thôi khỏi nói, nó là nữ hoàng của mùa đông mà. Khi người ta trùi lủi lá hết thì nó là nở hoa tưng bừng lên. Thì cái trái tính trái nết này, giống tôi á. Sao? Sáng nay là âm 2 độ C, cho nên tôi Sao? cố thủ trong nhà. Đến 9:30 thấy mặt trời ló dạng á, Sao? tôi mới dám ló cái mặt ra cho con Luna như Soleil ăn á. Giờ hai đứa nào mà khoanh tay cái gì chơi đi chơi. Nheo. Nheo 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 nheo. Nào. 1, 2, 3. Nói giỡn với tụi nó vậy thôi chứ hai đứa nó mà đứng dậy khoanh tay cái chắc tôi bỏ cổ chạy lấy người luôn quá à. Có duyên với nhau lắm ở chung nhà á. Hai đứa này á, nhờ của tụi nó mà tôi đỡ bị stress. Càng lớn á, thì nó càng dễ thương. Đây là cây cải cầu vồng nè. Tôi trồng từ hồi đầu xuân á. Lá nó có bị ảnh hưởng bởi đợt sương giá mấy tuần trước á. Nhưng mà nói chung á, là mấy cái lá non thì vẫn ăn được. Cho nên hôm nay tôi hái cho nấu canh nè. Hôm nay á, tôi làm mấy món nhanh gọn lẹ, không có công thức. Hồi nãy á, tôi ướp gà mà tôi quên quay lại rồi. Mà tôi nghĩ mọi người có thể đoán là tôi ướp như thế nào mà, đúng không? Nếu như mọi người có theo dõi kênh này thường xuyên. Nói chung là cũng bỏ hành, tiêu, ớt, bột ngọt, muối, các loại miếng sao mà nó át được cái mùi tanh của thịt. Rồi tạo cái vị mặn mặn, ngọt ngọt, cay cay là ăn được rồi. Tôi đang băm hành để ướp thịt nấu canh đó mọi người. Cái phần còn lại á, thì để dành đó. Khi nào cần nấu canh hay là do viên đem đi nướng gì đó thì tính sao. Nói chung á, là mỗi lần vô bếp á, thì chuẩn bị đồ ăn cho mấy ngày luôn cho nó tiện. Hồi trước á, thì nấu ăn bỏ tủ lạnh cả tuần. Còn bây giờ tiến bộ hơn rồi. Ướp đồ ăn để đó vài ngày thôi. Khi nào cần ăn á, thì đem ra nấu. Bữa ăn nó vẫn nóng chứ không có ăn nguội lạnh như trước nữa. Trừ khi quá bận không có thời gian nấu. Mà lúc đó thì cũng không có clip để mà đăng YouTube đâu nha. Bây giờ thì tới cái phần đi rửa rau rồi cắt khúc nè. Thấy tôi rửa lẹ vậy thôi chứ tại vì tôi đã cắt bớt cái phim nữa nha mọi người. Chứ mà rửa qua lo tới chừng mà nấu nồi canh lên xong rồi phát hiện ra có con bà chằn nó tổ chảng nằm trong đó, chắc trời ơi ối tới mật xanh luôn quá à. Hôm nay thì tôi sẽ nấu canh cải thịt băm. Món này cực kỳ đơn giản luôn á. Đầu tiên thì mình sẽ phi thơm hành nè, xong rồi cái cho thịt đã ướp á, vào xào cho chín. Nếu cần thiết á, thì nêm thêm gia vị cho nó vừa miệng ha. Xong rồi đổ nước vào vừa phải thôi, nấu cho nó sôi lên. Khi mà nước nó sôi lên rồi thì mình bỏ rau vào. Cái quậy cho rau nó chín, rồi lại nêm nếm lại nữa. Rồi thì nó thấy mà vừa rồi thì thôi, xong, bắt xuống thì là xong một món ăn. Bây giờ thì tôi chuyển qua làm món gà. Đừng có hỏi tôi là cái tên của món này là món gì nha, bởi vì tôi cũng không biết tên nó là gì đâu. Nếu mà có thể mô tả thì tôi muốn nói giống cái vị với món thịt khìa ở miền Tây á. Thật ra tôi cũng không biết món thịt khìa là món gì đâu mọi người, cho tới khi tôi vô Cần Thơ học đại học á. Chứ quê tôi ở Tiền Giang á, thì cũng không bao giờ nghe cái món gì gọi là món khìa ở trơn. Cái món khìa thì thường thường là nó giống như kiểu pha trộn giữa món thịt quay với thịt kho mọi người. Thế thì hôm nay tôi cũng muốn tạo ra một cái món gà này, nó có một cái vị mặn mặn ngọt ngọt giống vậy đó, để ăn với rau sống. Đầu tiên á, thì tôi sẽ cho hành tỏi vào phi cho thơm lên. Thơm quá trời thơm luôn.
Sau đó cái tôi cho gà đã ướp á vào chiên sơ sơ cho nó săn lại. Cứ để một bên nó cho nó vàng cái đã. Xong rồi cái lật qua cái mặt bên kia, cũng chờ cho nó vàng vàng nha. Ây da, nó hơi bị khét rồi. Tại vì tôi bỏ đường hơi bị nhiều mọi người. Đó, khi nào mà mình thấy thịt nó săn lại á thì mình sẽ đổ cái nước phần nước thịt hồi nãy mà mình ướp nó còn dư đó, đổ vô, thêm tí xíu nước nữa nha. Rồi cái mình nêm nếm lại cho nó vừa vừa tí xíu. Xong rồi cái tiếp tục nấu cho đến khi nào mà nước mà nó đặc đặc lại sạch sạch rồi đó, là nêm nếm lần nữa cho đúng khẩu vị của mình, xong nhắc xuống. Đó. Nếu bạn nào mà ăn kèm với đại rau sống đó thì nhớ là kho hơi mặn mặn tí xíu nha. Tôi nói là kho hả ta? Món này phải món kho nhé. Nói chung là nấu như sao mà cho nó hơi mặn mặn hơn bình thường tí xíu để mà ăn với rau cho nó ngon ha. Nhưng mà đừng có mặn quá nha mọi người, tại vì ăn mặn là hại thận dữ lắm luôn. Tôi mở tủ lạnh ra thấy còn có miếng khóm này mọi người, nên tôi đem ra ăn luôn. Trái khóm nó to tổ chảng nên tôi ăn mấy lần rồi mà chưa có hết nữa. Tôi lại quên quay cảnh tôi ướp gia vị vô khóm rồi mọi người. Có mình tôi vừa quay vừa làm, rồi nhiều khi cái tôi quên, tôi không có bật máy luôn. Cho nên mọi người thông cảm giùm tôi nha. Xong, hôm nay nấu khá là nhanh. Vừa nấu mà vừa quay luôn, chưa đầy 40 phút nữa. Mọi người coi thành quả này nha. Giờ cơm đến rồi, mời mọi người xơi cùng với Nghĩa nha. Hôm nay thì Nghĩa có món không biết kêu món gì nữa, gà kho, gà quay, gà gì đó, nói chung thì làm kiểu giống nửa kho nửa quay. Rồi Nghĩa có canh, này là cải cầu vồng. Còn đây thì Nghĩa thấy trong tủ lạnh của Nghĩa còn một miếng khóm, cho nên Nghĩa cắt ra Nghĩa làm salad khóm nè. Này tự chế thôi, nói chung là trộn thêm với lại một số gia vị, ớt với lại đường muối này kia nọ đó, để thêm một tí xíu cái rau ngò rí lên trên. Đó, nhìn cũng đẹp ha, thì ăn chắc cũng được mà. Còn là cơm nè, nhìn đẹp không? Rồi bây giờ thì Nghĩa sẽ bắt đầu review món của Nghĩa tự nấu nha. Đầu tiên nó sẽ là món canh trước đi. Canh này thì món canh này nè thì Nghĩa nấu với thịt bằm nè. Nghĩa có bỏ trong đây một tí xíu gừng để dành cho nó ấm bụng. Đó. Ngọt rất là thanh. Cái cải cầu vồng này mọi người rất là dễ trồng, trồng sao cũng sống được á, mà thích khí hậu lạnh hơn là khí hậu nóng nha. Cho nên là cái loại rau này thì thường thường trồng mùa thu hoặc mùa đông á là tốt. Bây giờ thì tiếp tục tới phần cơm gà. Cơm thì Nghĩa chỉ làm cơm trắng thôi chứ Nghĩa cũng không có làm gì cho nó cầu kỳ gì hết. Ừ. Ăn với miếng thịt gà. Ừ.
Chan nước sốt lên trên mấy cái rau này là ghé thái từ ngoài vườn nè. Cái nước sốt này nó mặn mặn, ngọt ngọt, cay cay, có cái vị béo của nước thịt với lại dầu đó. Mình chan lên cái rau này là cải xanh đó, cải bẹ xanh đó, cho nên có vị cay cay the the nữa, nên ăn cũng bắt lắm. Còn này là những cái bông hoa củ cải, những cái từng tỉa đem lên cho nó đẹp thôi, chứ không biết là nó có đóng góp gì thêm vào trong cái hương vị hay không nữa. Rồi nói chung nhìn cho cái dĩa cơm nó đầy đặn tí xíu. Còn bên đây là khóm nè. Được, có tí xíu muối, tí xíu ớt, tí xíu bột gà bỏ vô trong đây thì nó dằn xuống cái vị chua của khóm á. Nó vẫn còn cái mùi thơm của khóm nha, nhưng mà nó dằn cái vị chua xuống, nó làm cho cái vị ngọt tăng lên. Rồi nó có thêm cái mùi thoang thoảng của ngò rí nữa nè, cho nên nó có một cái sự kết hợp nó hơi đặc biệt, hay là lạ. Thịt gà thì mềm, ngọt, cay, mặn mặn, cho nên là mấy cái bữa ăn này là trong mùa đông mình đúng bài rồi đó. Có đồ mặn mặn ha, rồi mình đây có cái vị chua chua ngọt ngọt nè, rất hấp dẫn ha. Mình đây có canh nóng nữa, cho nên là ăn rất là bắt đó. Rồi, như thường lệ, tiết mục review món ăn, tự nấu, tự ăn đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã đón xem chương trình.